Hôm nay, Ali muốn bán căn nhà của mình cho Sakina với giá rẻ. Nhưng Parisa liền phản đối dữ dội. Sau đó, cả hai liền tranh cãi dữ dội. Sinh tồn tự nhiên review, hãy đăng ký và theo dõi chúng tôi. Đây là động lực to lớn để chúng tôi tạo ra những video thật ý nghĩa gửi đến người xem. Chân thành cảm ơn. Hôm nay, khi nhiếp ảnh gia đến nhà Ali, hai cậu bé Asam và Hakan đã được đưa sang đây từ sáng sớm. Ngoài sân, Ali lấy nước từ chiếc túi ra rồi rót cho Asam uống. Nước được giữ trong túi ra mát lạnh một cách tự nhiên. Vừa uống ngụm đầu tiên, Asam lập tức tỏ ra thích thú. Nhìn Asam vui vẻ, Ali cũng mỉm cười. Nhưng sự bình yên ấy không kéo dài được bao lâu. Khi quay vào trong nhà, Ali lập tức nhắc đến một quyết định quan trọng. Chúng ta cần nói chuyện với Sakina về mảnh đất. Hiện giờ Sakina đang ở trong thành phố. Parisa nghe vậy liền hỏi. Mọi người đã bàn bạc về mảnh đất đó chưa? Ali đáp. Sakina cũng phải được tham gia quyết định chuyện này. Nhưng Parisa lập tức phản đối. Mảnh đất đó không liên quan đến Sakina. Ali nhìn thẳng vào cô rồi nói. Chúng tôi sẽ bán mảnh đất hiện tại này cho Sakina. Câu nói ấy khiến bầu không khí trong nhà đột nhiên trở nên nặng nề. Parisa hỏi ngay. Tiền mua đất phải được thanh toán bằng tiền mặt. Ali bình tĩnh giải thích. Tôi đã quyết định giao mảnh đất này cho Sakina. Như vậy, cô ấy không cần phải xây nhà bên cạnh nhà Karim nữa. Ali hiểu việc Sakina xây nhà quá gần Karim có thể tiếp tục kéo theo rất nhiều rắc rối. Ali nói tiếp. Mảnh đất mới mà Sakina nhận được, cô ấy vẫn chưa thanh toán tiền. Sakina mới chỉ viết giấy nợ. Nếu nhận lại nơi này, cô ấy cũng không phải vất vả xây dựng mọi thứ từ đầu nữa. Nhưng Parisa vẫn chỉ quan tâm đến tiền. Sakina có tiền mặt không? Ali lập tức đáp. Chuyện đó không liên quan đến cô. Sau đó, anh quay sang bà Yuda. Bà ơi, bà nghĩ sao? Bà Yuda im lặng suy nghĩ một lúc rồi nói. Bán mảnh đất này cho Sakina cũng không phải là một đề nghị tồi. Nhưng Parisa có lẽ sẽ không vui với quyết định đó. Ali hiểu rất rõ điều ấy. Ali tiếp tục đưa ra điều kiện. Cháu còn một điều kiện nữa. Parisa phải chấp nhận điều kiện ấy. Nếu cô ấy không đồng ý, cháu sẽ không mua mảnh đất trong thành phố. Parisa nhìn Ali đầy nghi ngờ. Anh nói thẳng. Tôi không tin tưởng cô. Nếu mua mảnh đất mới trong thành phố, toàn bộ giấy tờ phải được đăng ký dưới tên của bà Yuda. Ali không muốn mảnh đất mới đứng tên Parisa. Ali nhấn mạnh. Toàn bộ mảnh đất trong thành phố phải đứng tên bà. Parisa lập tức đề nghị. Hãy chia mảnh đất thành 2 phần. Anh có chấp nhận không? Nhưng Ali dứt khoát. Không, anh nói rõ hơn. Mảnh đất hiện tại sẽ được giao cho Sakina. Còn mảnh đất mới trong thành phố phải đứng tên bà Yuda. Như vậy, sau này cô sẽ không thể đuổi bà ra khỏi nhà. Parisa nổi giận. Tôi sẽ không bao giờ chấp nhận điều đó. Ali cũng không chịu lùi bước. Trước tiên, tôi còn phải chát lại toàn bộ sân. Tôi không thể chỉ sửa một nửa rồi bỏ dở. Nếu mọi người đồng ý với tất cả các điều kiện này, tôi mới cùng gia đình mua mảnh đất trong thành phố. Parisa tiếp tục phản đối. Không, tôi tuyệt đối không chấp nhận những điều kiện ấy. Cuộc thương lượng gần như rơi vào bế tắc. Một bên là Ali, người muốn bảo vệ bà Yuda và dành nơi ở hiện tại cho Sakina cùng các con. Một bên là Parisa, người muốn có quyền đối với mảnh đất mới và không chấp nhận việc mọi tài sản đều đứng tên người khác. Không muốn cuộc tranh cãi tiếp tục, Ali bước ra sân để làm việc. Anh nhìn số cát và xi măng đã chuẩn bị rồi nói. Chúng ta đổ vữa xuống sân đi. Hay là tự dùng tay trộn? Bà Yuda kiểm tra bao xi măng rồi nói. Loại xi măng này có vẻ không tốt. Hay chúng ta phải đổi sang loại khác? Ali gật đầu. Có lẽ vậy. Sau đó, anh hạ giọng nhắc bà. Bà ơi, bà phải cẩn thận. Đừng rơi vào cái bẫy của Parisa. Cô ấy phải chấp nhận tất cả những điều kiện của cháu. Bà Yuda nhìn thấy Asam đang chơi gần khu vực trộn vữa liền gọi. Asam, vào trong nghỉ ngơi đi cháu. Ali cũng cúi xuống kiểm tra đầu gối rồi nói. Bà ơi, mang miếng bảo vệ đầu gối cho cháu với. Đúng lúc ấy, Parisa bước ra ngoài. Nhìn thấy Ali và bà Yuda đang tự trộn cát, xi măng, cô nói. Ngoài kia có bán vữa trộn sẵn. Anh không cần phải tự trộn như thế.
Nhưng Ali đáp, không, chỗ này sau này sẽ là của Sakina. Parisa lập tức nói, Sakina nên tự sửa sang sân nhà mình. Ali quay sang cô, đây cũng là phần dành cho Hakan. Sakina đã chăm sóc con trai tôi. Vì vậy, tôi phải lo cho mẹ con họ một nơi để ở. Câu nói ấy khiến Parisa càng tức giận. Anh đang cố tình khiến tôi nổi giận. Chuyện của Hakan không liên quan đến chúng ta. Mẹ của thằng bé phải tự xây nhà cho con mình. Ali đã quá mệt để tiếp tục tranh luận. Anh chỉ nói, tôi mệt lắm rồi. Chúng ta cần thêm xi măng. Bà Hilda gọi Asam. Asam, mang đôi găng tay lại đây cho bà. Sau đó, cháu vào nhà chơi đi. Sân nhà vẫn ngổn ngang những vật liệu có thể khiến đứa trẻ bị thương. Bà không muốn Asam chạy gần xẻng, xi măng hay những phần nền còn ướt. Trong lúc tiếp tục trộn vữa, Ali nói, tôi hy vọng Sakina sẽ vui với quyết định này. Sau đó, anh nhắc đến một chuyện buồn trong làng. Một cụ bà khoảng 70 tuổi vừa qua đời. Mọi người đang chuẩn bị tổ chức tang lễ cho bà ấy. Chiều nay chúng ta sẽ đến dự. Bà Hilda đáp, được rồi, con chờ một chút để bà giúp. Ali nói, cháu cần thêm xi măng. Asam, con đi tìm Parisa giúp chú. Bà Hilda đưa vữa đến rồi hỏi, bà có thể đổ vữa ở đây không? Ali nói, được, chúng ta phải nhanh chóng đổ hết số vữa này. Bà ơi, bà vào trong nghỉ một lát đi. Nhưng bà Hilda vẫn tiếp tục làm. Bà không muốn số vữa đã trộn bị khô trước khi được sử dụng hết. Đúng lúc ấy, Parisa lại bước ra ngoài. Cô nhìn Ali rồi nói, Ali, anh chẳng hề quan tâm đến tôi. Ali đang cúi người săn vữa, nghe thấy vậy liền nói, coi chừng dẫm lên chỗ vữa. Cô vào trong nhà đi. Nhưng Parisa vẫn bước về phía trước. Anh không có quyền đổ vữa ở đây. Chân cô dẫm lên phần nền vừa được làm phẳng, khiến một mảng vữa bị lún xuống. Ali lập tức nổi giận. Parisa, cô đã làm hỏng chỗ vữa rồi. Parisa vẫn tiếp tục, anh không nên sửa nơi này. Ali quát lớn, mau biến khỏi mắt tôi đi. Parisa, vào trong nhà. Parisa phản đối, tôi đâu có làm gì sai. Anh không có quyền sửa chỗ này. Ali đã gần như mất kiểm soát. Đừng khiến tôi nổi giận. Anh quay sang bà Hilda. Bà nhìn xem. Cô ấy cứ cố tình khiêu khích, muốn cháu phải đánh cô ấy. Bà Hilda lập tức can ngăn. Đừng đánh nhau nữa, Parisa nói. Để tôi rửa chân trước đã. Ali chỉ tay vào trong. Cô vào nhà đi. Nhưng Parisa tiếp tục khẳng định, anh không có quyền sửa chữa nơi này. Ali tức giận nói, mau vào trong nhà. Tôi không muốn nhìn thấy cô nữa. Chân cô dính đầy đất bẩn. Cô sẽ làm hỏng toàn bộ phần sân chúng tôi vừa sửa xong. Parisa vẫn không chịu im lặng. Nơi này nên được bán đi. Chúng ta có thể bán nó với một mức giá cao. Ali đáp, đừng đến làm phiền chúng tôi nữa. Sau đó, anh quay sang bà Hilda. Parisa hoàn toàn không hiểu gì về chuyện này. Anh muốn giao nơi này cho Sakina. Muốn Hakan và những đứa trẻ có một mái nhà ổn định. Giữa lúc không khí vẫn còn căng thẳng, bà Hilda nhìn phần sân vừa được san phẳng rồi nhẹ nhàng nói, sân nhà trông đẹp hơn rất nhiều rồi. Mang chiếc xẻng cho bà đi. Ali nhìn quanh khu vườn rồi đáp, đúng vậy, những bông hoa cũng đang nở rất đẹp. Dưới ánh nắng, khu vườn vẫn xanh tốt. Những bông hoa tiếp tục nở bên cạnh phần sân vừa được chát lại. Khung cảnh ấy đáng lẽ phải mang đến cảm giác bình yên. Nhưng những vết dạn trong mối quan hệ giữa Ali và Parisa đang ngày càng sâu hơn. Parisa lại muốn được chia quyền sở hữu. Không ai chịu nhường ai. Còn với Parisa, nơi này chỉ là một thứ cần bán đi để bắt đầu cuộc sống mới trong thành phố. Một lúc sau, bà Hilda tạm gác lại công việc ngoài sân để bước vào nhà chuẩn bị bữa trưa. Hôm nay, bà vẫn làm món gà nướng quen thuộc cho cả gia đình. Nhìn thấy Asam đang chạy chơi gần đó, bà Hilda gọi, Asam, chúc mừng con nhé. Lại đây nào. Mang nước cho Asam đi. Nhưng trong khi bà Hilda đang bận rộn trong bếp, bên ngoài sân lại xảy ra một chuyện khiến Ali không khỏi tức giận. Asam đã chạy thẳng vào khu vực vừa được chát vữa. Những dấu chân nhỏ in rõ trên lớp xi măng còn ướt, làm hỏng phần nền mà Ali và bà Hilda vừa mất rất nhiều công sức để sửa chữa. Ali bất lực nói, Asam làm hỏng chỗ vữa rồi.
Không phải Parisa thì cũng đến lượt Asam làm hỏng nơi này. Nghe tiếng Ali, bà Yuda vội bước ra nhắc cậu bé. Asam, con đang làm phiền Ali đấy. Khóa vòi nước lại đi con. Đừng chơi trong chỗ vữa nữa. Ali nhìn thấy vữa dính cả lên tóc Asam, vừa bực vừa không nhịn được cười. Con vui quá nhỉ. Xi măng dính hết lên tóc rồi. Asam, lại đây để mọi người nhìn con nào. Giữa lúc không khí đang căng thẳng, sự nghịch ngợm ngây thơ của Asam khiến mọi người phần nào dịu lại. Sau khi đưa Asam ra khỏi khu vực thi công, Ali quay vào nhà kiểm tra bữa trưa. Nhìn những miếng thịt gà còn quá lớn, anh lập tức nói, phải thái nhỏ số thịt này. Nếu để nguyên thế này thì chẳng biết bao giờ mới chín. Parisa lạnh lùng đáp, chuyện đó không liên quan đến tôi. Ali càng thêm khó chịu. Ngay từ đầu, cô phải thái thịt thành từng miếng nhỏ. Parisa không tranh luận về món ăn mà quay sang nhắc, đừng để Hakan vào trong bếp. Căn bếp lúc này vừa nóng, vừa chật chội. Nhưng cậu bé vẫn liên tục bò theo người lớn, khiến Parisa khó tập trung chuẩn bị thức ăn. Một lúc sau, bữa trưa cuối cùng cũng gần hoàn thành. Parisa gọi, Ali, lại đây giúp tôi một tay. Hakan đang làm phiền tôi. Ali phát hiện nước uống trong bình đã hết. Anh nói, nước trong bình bị đổ hết vào cối rồi. Sau đó, anh quay sang Asam. Asam, lại đây giúp chú nào. Chúng ta phải dọn bàn ăn. Parisa tiếp tục giục. Ali, mau đưa Hakan ra chỗ khác đi. Ali nói, thằng bé ăn không nhiều đâu. Thức ăn phải để nguội bớt. Cô hãy chăm sóc tốt cho con trai tôi. Bà Yuda nhìn đống bát đĩa ngổn ngang rồi nói, tất cả bát đĩa đều bẩn rồi. Bà đã gom chúng lại. Bây giờ chúng ta phải dọn dẹp. Trong lúc mọi người chuẩn bị ngồi ăn, Ali bất ngờ nhắc đến chuyến đi của Sakina. Sakina muốn đến Kabbalah. Tôi phải cho cô ấy mượn xe. Sau đó, anh quay sang tìm Hakan. Con trai yêu của bố, con đã đi đâu vậy? Rồi Ali nói với bà Yuda, bà ơi, trên bàn có sữa chua đấy. Bữa ăn diễn ra khá vội vàng. Bởi sau khi ăn xong, Ali còn phải đến gặp Sakina để bàn chuyện mảnh đất và sắp xếp việc cho cô mượn xe. Khi mọi người vừa dùng bữa xong, Ali đứng dậy nói, chúng ta đi thôi. Bà ơi, bà đã chuẩn bị xong chưa? Bà Yuda đáp, xong rồi. Nghe vậy, Parisa lập tức hỏi, mọi người định đi đâu? Ali trả lời, chúng tôi đến gặp Sakina. Parisa tiếp tục, tại sao mọi người phải đến đó? Ali nói rõ, chúng tôi muốn bàn với Sakina về mảnh đất. Tôi còn phải cho cô ấy mượn xe. Vừa nghe đến chuyện chiếc xe, Parisa lập tức phản đối. Xe sẽ hỏng mất. Anh không nên cho Sakina mượn. Ali cố giải thích, Sakina phải đi Kabbalah. Tiền thuê xe rất đắt. Tôi chỉ cho cô ấy mượn trong vài ngày thôi. Nhưng Parisa vẫn không đồng ý. Ali bắt đầu mất kiên nhẫn. Cô im lặng đi. Cô không có quyền quyết định chuyện này. Parisa lập tức nói, tôi không đồng ý. Tôi sẽ không để một mình Hakan thừa hưởng toàn bộ tài sản. Ali không muốn tiếp tục tranh luận. Anh nói, cô ở nhà đi. Để tôi và bà Yuda đến nói chuyện với Sakina. Cô không cần phải đi cùng. Nhưng Parisa lập tức phản đối. Không, tôi cũng phải đi. Tôi hứa sẽ im lặng. Ali nhìn cô với vẻ nghi ngờ. Những lần trước, Parisa cũng từng nói mình sẽ không can thiệp, nhưng cuối cùng cuộc nói chuyện nào cũng biến thành tranh cãi. Tuy nhiên, vì Parisa nhất quyết đòi theo, Ali đành miễn cưỡng đồng ý. Được rồi, nhưng cô phải nhớ giữ im lặng. Trước khi rời đi, Ali nhìn phần sân vẫn còn ướt rồi liên tục nhắc, đừng bước vào chỗ xi măng vừa làm. Đi theo đường này. Đừng làm phiền tôi thêm nữa. Tất cả bắt đầu chuẩn bị ra khỏi nhà. Nhưng trong lòng Ali vẫn đầy lo lắng. Một lúc sau, Ali, bà Yuda và Parisa cũng đến nhà Sakina. Vừa nhìn thấy mọi người bước vào sân, Sakina ngạc nhiên hỏi, mọi người từ đâu đến vậy? Ali không vòng vo, anh nói ngay, tôi có một chuyện rất quan trọng cần bàn với cô. Nhưng trước khi bắt đầu, Ali nhận thấy căn nhà nóng bức và im ắng khác thường. Anh hỏi, trong nhà đang mất điện sao? Sakina đáp, đúng vậy, sáng nay điện đã bị cắt. Bà Yuda nhìn những túi đồ được xếp sẵn trong phòng rồi hỏi, cô đã chuẩn bị hành lý xong chưa? Sakina gật đầu, xong rồi.
Chúng tôi cũng đã mua thêm một số thứ trong thành phố. Ali nói, chiều nay tôi sẽ đưa xe đến gara kiểm tra để chuyến đi không gặp sự cố. Hakan sẽ ở lại với tôi. Thời tiết quá nóng, đưa thằng bé đi xa sẽ rất mệt. Như vậy, cô cũng không phải vừa bế con vừa mang đồ, tránh làm tay bị thương. Sakina chỉ vào số hành lý. Đây là tất cả những thứ chúng tôi cần mang theo. Tôi còn mua quần áo cho các bé gái, nên phải đem đến cho chúng. Bà Yuda cầm quần áo lên hỏi, những bộ này cô mua cho ai? Sakina trả lời, tôi mua một ít cho mình. Còn đây là đồ của Zoya và Rachel. Tôi cũng mua cho Asam. Cửa hàng đang giảm giá, nên tôi tranh thủ mua quần áo cho bọn trẻ. Ali nghiêm túc nói, tôi cần bàn với cô về mảnh đất. Parisa không muốn tiếp tục sống ở khu vực này. Chúng tôi đang tính bán mảnh đất hiện tại để chuyển vào thành phố. Sakina nghe vậy liền nói, anh nên nói với tôi sớm hơn. Nếu biết trước, có lẽ tôi đã có thể mua lại nơi đó. Ali nhìn cô, bây giờ vẫn chưa muộn. Nhưng Parisa lập tức xen vào, muốn mua thì phải thanh toán bằng tiền mặt. Sakina thành thật nói, tôi không có nhiều tiền như vậy. Ali lập tức quay sang Parisa, cô im lặng đi. Tôi đang nói chuyện với Sakina. Nhưng Parisa vẫn tiếp tục, người mua trước đây đã đồng ý trả toàn bộ bằng tiền mặt. Ali đáp, chuyện đó không liên quan đến cô. Sau đó, anh giải thích với Sakina, chúng tôi vẫn còn nợ chủ đất một phần tiền. Nhưng cô có thể trực tiếp nói chuyện với họ. Tôi có thể giảm giá mảnh đất cho cô, nhưng tiền phải được thanh toán đầy đủ. Tôi đã phải rất vất vả mới sửa được nơi này. Parisa lại nhắc, phải thanh toán toàn bộ số tiền. Ali tức giận, tôi đã nói chuyện đó không liên quan đến cô. Sakina cảm nhận được sự căng thẳng giữa hai người nên nói, hai người nên tự bàn bạc với nhau trước. Nhưng Ali khẳng định, chúng tôi đã bàn rồi. Parisa chỉ đang ghen tị với cô. Sakina lập tức lắc đầu, tôi sắp đi Karbala. Tôi không muốn tranh cãi với Parisa trước chuyến đi. Anh hãy suy nghĩ thật kỹ và đưa ra một quyết định đúng đắn. Parisa vẫn giữ nguyên yêu cầu, chúng tôi cần tiền mặt. Ali phản đối, không nhất thiết phải nhận ngay toàn bộ bằng tiền mặt. Hoàn cảnh của Sakina hiện giờ rất khó khăn. Cô ấy có thể chuyển đến sống trong căn nhà của chúng ta. Sakina trầm ngâm, hiện tại tôi cũng chưa biết phải quyết định thế nào. Ali tiếp tục thuyết phục, cô cảm thấy thế nào về mảnh đất này? Chúng tôi muốn giao nơi đó cho cô, để cô không phải tiếp tục xây nhà dưới trời nắng và sống gần Karim nữa. Cô cũng không cần phải bắt đầu mọi thứ từ con số 0. Còn chúng tôi sẽ chuyển vào thành phố và xây dựng lại từ đầu. Ali quay sang Parisa, đáng lẽ cô phải im lặng và để tôi tự đưa ra quyết định. Parisa lập tức đáp, Sakina không có quyền đưa bọn trẻ đến sống trong nhà chúng ta. Ali nổi giận, Parisa, đi ra ngoài. Sakina vội can ngăn, Ali, anh bình tĩnh lại đi. Nhưng Ali vẫn quát, cô ấy không có quyền ở lại đây và phá hỏng cuộc nói chuyện. Sakina nói, xin mọi người đừng cãi nhau. Tôi có thể gửi bọn trẻ cho người hàng xóm trông. Đừng đánh nhau vì chuyện của tôi. Ali bực bội nói. Parisa lúc nào cũng xen vào mọi chuyện. Nhưng Sakina nhìn sang Parisa. Parisa cần tiền mặt. Có lẽ cô ấy không vui với quyết định này. Ali, tôi nghĩ lần này Parisa nói cũng có lý. Cô ấy đang lo cho tương lai của anh. Tôi không có tiền mặt, trong khi anh cần tiền để mua đất và xây nhà trong thành phố. Tốt nhất anh nên bán cho người mua trước đây. Ali nhìn Sakina, có phần thất vọng. Có vẻ như cô đang tức giận. Chúng tôi cũng cần nhanh chóng xây nhà trong thành phố. Sakina bình tĩnh nói. Tôi không tức giận. Nhưng Parisa không vui. Nếu anh bán đất cho người khác, anh sẽ nhận được tiền đầy đủ và không phải chịu thiệt. Parisa lập tức nói. Tôi từng đưa một người mua đến xem đất. Người đó sẵn sàng trả tiền mặt, nhưng Ali không chịu bán. Ali đáp, đúng vậy, tôi không nhận lời vì lúc đó tôi muốn giữ lại mảnh đất cho con trai tôi, Hakan. Không khí trong căn nhà lập tức trở nên nặng nề. Sakina cố gắng giảng hòa. Parisa đang mang thai. Mọi người hãy bình tĩnh nói chuyện. Ali, anh đừng nổi giận. Tôi không muốn gia đình anh tan vỡ chỉ vì chuyện của tôi. Ali vẫn quả quyết. Tôi đã đưa ra quyết định tốt nhất, Sakina nói. Nhưng Parisa rõ ràng không hài lòng.
Ali đáp, đừng quan tâm đến cô ấy. Tuy nhiên, Sakina lại bất ngờ đứng về phía Parisa. Ali, nếu anh giao đất cho tôi, anh sẽ bị thiệt hại. Tốt nhất tôi nên tiếp tục xây căn nhà của mình. Tôi chúc mọi việc của anh được thuận lợi. Sau đó, Sakina cố gắng làm dịu bầu không khí. Mọi người ngồi xuống đi. Tôi sẽ pha trà. Sáng nay mất điện, trời lại rất nóng. Hakan cũng đã mệt rồi, thằng bé cần được ngủ. Ali nói, tôi còn phải đưa xe đến gara kiểm tra. Sakina nhìn anh đầy biết ơn. Cảm ơn anh rất nhiều. Sakina quay sang Parisa. Parisa, cô ngồi xuống đi. Tôi hy vọng căn nhà mới của cô sẽ sớm được xây xong. Ali vẫn chưa muốn từ bỏ. Sakina, cô hãy suy nghĩ lại đi. Nhưng Sakina đã có quyết định. Tốt nhất anh nên tìm một người khác mua mảnh đất. Tôi đã ký giấy trả góp cho chủ mảnh đất hiện tại trong 4 tháng rồi. Tôi không thể cùng lúc mua thêm một nơi khác. Sau đó, cô nhắc đến chuyến đi. Tôi sẽ gửi bọn trẻ cho hàng xóm chăm sóc trong thời gian đi Kabbala. Parisa đứng dậy nói, chúng ta đi thôi. Chúng tôi cũng sẽ không cho cô mượn xe. Ali lập tức quát, Parisa, im đi. Sakina cố giữ bình tĩnh. Không sao, chúng tôi sẽ thuê xe và tự trả tiền. Ali phản đối, không được, Sakina sẽ dùng xe của tôi. Còn cô, Parisa, nếu không đồng ý thì cứ tự về một mình. Sakina vội nói, hai người đừng tiếp tục cãi nhau nữa. Parisa phản đối, tôi cũng có một phần trong mảnh đất và chiếc xe. Bà Yuda lúc này nhẹ nhàng nói, nếu cần, bà sẽ nhường phần của mình cho Sakina. Nhưng Parisa vẫn chỉ nhắc đến một điều. Chúng ta cần tiền mặt. Sakina nói, Ali đã giúp tôi rất nhiều. Ali khẳng định, tôi sẽ để cô sử dụng xe trong vài ngày. Sau đó, anh quay sang bà Yuda. Bà không cần phải trở về ngay. Bà có thể ở lại đây một thời gian để giúp Sakina. Sakina xúc động nói, bà Yuda đã giúp tôi chăm sóc bọn trẻ rất nhiều. Ali hỏi, khi nào mọi người khởi hành? Sakina đáp, ngày mai chúng tôi sẽ lên đường đến Kabbala. Nếu bà Yuda không thể trông bọn trẻ, tôi sẽ nhờ người hàng xóm giúp. Parisa lạnh lùng nói, chuyện trông trẻ không liên quan đến chúng tôi. Ali vẫn quyết định, bà Yuda sẽ ở lại đây. Parisa lập tức phản đối, không được, bà phải đi cùng chúng ta. Ali quay sang bà ơi, bà đừng giận. Bà cứ ở lại đây. Bà Yuda nhẹ nhàng đáp, lát nữa bà sẽ quay lại. Sakina gật đầu, được rồi, nhưng xin mọi người đừng cãi nhau vì tôi.